Ok chứ bác, vậy là em đã trade down xong chiếc loa này rồi. Thì, về cơ bản chiếc loa là sẽ sử dụng cái hai cái củ loa driver, và hai củ này thì có cái kích cỡ đâu đó là khoảng tầm 1,75 inch các bạn nhé. 1,75 inch, hai củ. Đó. Và chúng ta sẽ có một cái màng cộng hưởng vuông chính giữa ở đây, và một cái màng cộng hưởng ở bên đối diện bên này, để cho nó sẽ hấp thụ cái dao động của loa và khiến nó chiếc loa chúng ta sẽ hạn chế bị tình trạng rung. Và các bác nhìn thấy này, cái từ neo rất là to nhé. Tuy là loa kích cỡ nhỏ thôi nhưng mà cái từ neo nó to tương đối luôn. Hơn 1 inch nhé, 1.1 inch. Các cái dây rắc của nó thì đều được kết nối khá là chắc chắn. Tuy nhiên là trong quá trình mà tháo cái phần mic ra, do cái mic của nó quá là mỏng đi, thực ra là em đã làm gãy nó rồi. Chút nữa em sẽ hàn lại nhé. Chúng ta sẽ hàn lại. Còn những cái rắc này thì cắm vô tư này, không vấn đề gì. Đây là rắc hàn, không phải rắc cắm anh em nhé. Đây là những cái đặc trưng cơ bản của loa Trung Quốc. Tiếp đến là cái phần main board. Thì main board thực ra ngoài cái này trên này sẽ có cái nút nhấn thôi, không có gì khác biệt đâu. Chủ yếu là bên dưới này, ở đây nó đổ keo hết rồi, thực ra là rất khó để tháo ra, đặc biệt cái phần tấm tản ở đây này. Thực ra không tháo cho bác biết xem là chip gì. Em đoán có thể là TBA318 hay là một cái chip gì đó nội địa. Ở đây chúng ta sẽ có con blue. Để chúng ta sẽ xem là bên trong con blue là cái gì các bạn nhé. Blue tên gì nhá. Đây, chúng ta sẽ có blue ATS2835P. Đây là một trong những con blue rất là phổ thông và được tạo ra để cho những cái chiếc loa hãng của chúng ta sử dụng. Đó, có thể là loa Trung Quốc, cái loa Mỹ gì đều có chip ATS này mà. Cái hãng Blue ATS này nó sẽ chuyên sản xuất, đặt hàng gia công cho những cái hãng lớn. Thế còn bên ngoài bán thị trường bán lẻ thì nó không có đâu. Và chúng ta sẽ có một cái rắc anten ở đây. Đấy. Tất cả mọi thứ đều được dính keo lại nhé, những keo đỏ rất là chắc. Đó. Đây là khoang pin. Đấy, rất là cơ bản đấy thôi. Khoang pin thì chúng ta sẽ có cái gì? Chúng ta sẽ có một khối pin ở đây. Đấy. Và em sẽ thử đo xem điện áp như nào các bạn nhé. Đo xem điện áp như nào. Rồi. Chuyển sang thang đo volt nhé. Con này chắc là pin 2S thôi. Mình sẽ đo nhé. 7,5V pin 2S anh em nhé. Đó. Con này chơi pin 2S. Và đây là cái phần dây căng của nó này. Phần dây căng của nó thì làm bằng kim loại các bác nhé, bằng sắt sơn tĩnh điện nên trông nó khá là chắc chắn và lớp sơn khá là dày. Mình cạnh liên tục như thế mà cái tình trạng bong chóc của nó khá là ít nhé, nó không có nhiều đâu. Con này đa phần nó sẽ dính bởi keo. Đấy. Keo nên quá trình cậy nó sẽ hơi khó một chút. Đấy. Và đây chính là cái phần chân sạc của nó này. Chân sạc ở đây anh em nhé, dây các thứ rất là chắc chắn luôn. Đó. Vậy là xong rồi các bác ạ. Đó. Video xin kết thúc ở đây nhé. Xin chào các bác và hẹn gặp lại các bác ở những video tiếp theo. Bye bye. Mua bán, trao đổi, chia sẻ, các bác có thể vào trong nhóm này nhé. Nhóm có tên là Làm Loa và Công nghệ Lõi.